Merry Christmas! Today I want to talk about sadness. In Vietnam, people don't say, I am sad, please talk to me. No, people don't say that. But they say, mình ổn mà, không sao đâu, mình ổn, đừng lo. Xin chào các bạn. Nếu các bạn có những người bạn là người Việt Nam, chắc chắn các bạn sẽ thấy người Việt Nam bày tỏ nỗi buồn của mình rất khác với các bạn. Bởi vì khi buồn, thường thì người Việt Nam sẽ không nói thẳng là tôi đang buồn lắm, hãy nói chuyện với tôi đi. Thay vào đó, họ sẽ giấu nỗi buồn vào bên trong. Có thể họ sẽ viết nhật ký, hoặc cũng có thể họ chỉ muốn ở một mình thôi. Nhưng nếu các bạn để ý kỹ vào biểu cảm thì các bạn sẽ nhận ra là người Việt Nam đang buồn. Và ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn về cách chúng ta có thể nhận biết, cũng như cách để các bạn an ủi một người khi họ đang buồn bằng tiếng Việt. Ngoài ra, các bạn cũng sẽ học được cách để bày tỏ rằng các bạn đang buồn bằng tiếng Việt. Chúng ta hãy cùng bắt đầu video này nhé! Khi buồn, người Việt Nam không nói trực tiếp là tôi đang buồn, mà thay vào đó, họ có thể sử dụng những từ ngữ như là dạo này có nhiều điều khiến tôi phải suy nghĩ quá. Hoặc là tối qua tôi bị mất ngủ. Hoặc là dạo này có nhiều vấn đề phải lo lắng ghê. Hoặc chỉ đơn giản các bạn nhìn vào khuôn mặt, nhìn vào ánh mắt, nhìn vào biểu cảm, hơi thở. Nếu họ thở dài thì các bạn có thể đoán được là người này đang buồn. Và khi buồn, mình thấy nhiều người sẽ động viên là cố lên, không sao đâu, mọi chuyện sẽ qua thôi. Nhưng thực tế, những lời khích lệ động viên đó sẽ không giúp được gì mấy cho những người đang buồn đâu. Các bạn có thể tìm một cách nói khác để bày tỏ sự quan tâm của các bạn đến những người đang có tâm trạng buồn rầu. Ví dụ, khi thấy một người đang buồn, đang có nhiều tâm trạng, thì các bạn hãy nói bạn cứ khóc đi nếu bạn muốn, và tôi ở đây với bạn. Hoặc các bạn có thể nói là nếu bạn không ngại, hãy kể cho tôi nghe những điều bạn đang suy nghĩ. Hoặc có thể nói là tôi ôm bạn một cái được không? Đôi khi chỉ cần một cái ôm, một cái vỗ vai thôi, hay là một cái nắm tay cũng có thể giúp chúng ta được an ủi rất nhiều. Mình thấy người Việt Nam thường rất ít khi ôm nhau. Nhưng thực sự, khi buồn, đối với bản thân mình rất muốn có một ai đó đến và ôm lấy mình. Và người nước ngoài thường sẽ không ngại khi ôm hoặc nắm tay hoặc vỗ vai một người khác. Các bạn có thể sử dụng những cử chỉ âu yếm
cử chỉ âu yếm là những hành động thể hiện sự quan tâm của chúng ta với người khác, bày tỏ tình cảm của các bạn với người khác. Các bạn hãy sử dụng những cử chỉ âu yếm với những người bạn bè là người Việt Nam nhé. Tuy nhiên, các bạn phải sử dụng đúng lúc, bởi vì không phải lúc nào chúng ta cũng có thể ôm một người Việt Nam đâu. Do văn hóa khác nhau nên các bạn lưu ý điều này nhé. Nếu người đó đang buồn thì các bạn hãy hỏi trước rồi hẵng bày tỏ bằng hành động, bởi vì sẽ có rất nhiều người cảm thấy khó chịu, không thoải mái với những hành động âu yếm hoặc có thể gây ra hiểu nhầm. Ví dụ, các bạn ôm một người khi người đó buồn sẽ có thể khiến người đó cảm thấy hình như các bạn thích người đó hoặc là có một tình cảm đặc biệt gì đấy. Điều này sẽ không tốt nếu các bạn không có tình cảm gì với họ. Nên các bạn hãy chú ý điều này nhé. Vậy nếu các bạn cũng đang cô đơn, muốn có người nói chuyện, đang cảm thấy không được vui vẻ, thì các bạn sẽ bày tỏ như thế nào? Các bạn sẽ nói gì nhỉ? Mình nghĩ rằng có rất nhiều cách để chúng ta bày tỏ những tâm sự của mình với người khác. Cũng giống như người Việt Nam, các bạn có thể thở dài, hoặc các bạn có thể nói với bạn bè là người Việt Nam rằng dạo này mình suy nghĩ trằn trọc nhiều quá. Trằn trọc, các bạn biết từ này không? Trằn trọc nghĩa là các bạn cứ suy nghĩ về một vấn đề mãi không thôi. Hoặc nếu các bạn có biểu cảm buồn nhưng nói rằng mình không sao đâu, mình ổn mà, thì những người Việt Nam tinh tế có thể cảm nhận được nỗi buồn bên trong của các bạn đấy. Đó cũng là cách mà chúng mình hay biểu lộ khi có chuyện buồn. Nếu các bạn muốn có những người bạn thân là người Việt Nam, hãy chú ý đến biểu cảm trên khuôn mặt, hay các bạn có thể chú ý đến hơi thở. Điều này rất hữu ích để phát hiện ra nỗi buồn. Mình mong rằng chúng ta có thể trở thành những người bạn thân dù chúng ta thuộc những đất nước khác nhau. Khi buồn, mỗi người sẽ có một cách biểu cảm khác nhau. Mỗi người sẽ có một cách để bày tỏ rằng mình đang buồn. Có thể họ không nói cho bạn, cũng không để cho bạn biết. Nhưng nếu bạn để ý kỹ, mình tin rằng bạn sẽ hiểu được. Và sự chân thành bao giờ cũng là chìa khóa giúp chúng ta có thể thân thiết với nhau hơn. Sự chân thành là gì? Chân thành nghĩa là điều xuất phát từ trái tim của bạn. Bạn thực sự mong muốn điều đó. Bạn thực sự muốn kết bạn với một ai đó. Bạn thực sự muốn an ủi một ai đó, thì chắc chắn người đó sẽ biết. Mình mong rằng khi các bạn muốn kết bạn với người Việt Nam thì các bạn không phải chỉ học tiếng Việt mà còn học cả văn hóa cũng như những điều rất nhỏ bé từ người Việt Nam.
thật là thú vị, vì chúng ta có thể học hỏi được nhau rất nhiều từ những sự khác biệt. Các bạn đã có người bạn thân nào là người Việt Nam hay chưa? Các bạn có thể chia sẻ với mình nhé. Mình rất mong có những người bạn thân là người nước ngoài. Hiện giờ, người bạn thân nhất của các bạn là ai? Đó có thể là một người bạn từ thời các bạn còn nhỏ, hoặc từ thời cấp 3, hoặc cũng có thể là những người bạn các bạn gặp gỡ ở chỗ làm. Đối với mình, người bạn thân nhất của mình cho đến thời điểm này chính là chồng của mình. Mình rất cảm ơn Chúa vì mình có một người chồng cũng là một người bạn thân của mình, để mình có thể chia sẻ tất cả mọi điều. Và khi đã thân thiết thì mình có thể thẳng thắn nói với chồng của mình là hôm nay em buồn quá, chứ cũng không cần phải thở dài hay là nói rằng mình ổn nhưng thực ra là mình không ổn. Khi các bạn thân thiết với một ai đó, mình nghĩ rằng sẽ có rất nhiều sự khác biệt so với khi các bạn chưa thân với người đấy lắm. Vì khi thân rồi, chúng ta có thể dễ dàng bộc lộ những cảm xúc, suy nghĩ của mình hơn. Nên ban đầu chúng ta chưa thân với nhau thì hãy để ý đến những điều nhỏ bé nhé. Còn sau này, khi thân rồi, có thể nói trực tiếp rằng hôm nay anh buồn quá, hay là hôm nay mình muốn nói chuyện với bạn bởi vì mình đang đau khổ. Khi chúng ta thân thiết, có thể dễ dàng bộc lộ những cảm xúc, suy nghĩ, nhưng trước đó thì rất khó, phải không? Mình cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem video của mình và cũng dành nhiều lời khích lệ, động viên cho mình. Mình hy vọng rằng qua video này, các bạn có thể hiểu hơn về người Việt Nam, và một hôm nào đó khi các bạn buồn, hãy thử bộc lộ những cảm xúc buồn của các bạn theo cách của người Việt Nam với người Việt Nam xem. Các bạn sẽ thấy thực sự rất thú vị đấy. Và khi các bạn cư xử giống người Việt Nam thì mình nghĩ rằng các bạn sẽ thấy học tiếng Việt thật là thú vị. Thú vị hơn là chỉ học trên sách vở. Nếu chúng ta đưa tiếng Việt vào trong cuộc sống của mình cũng rất mong có thể học những ngôn ngữ như tiếng Anh hay tiếng Nhật để đưa vào cuộc sống của mình. Nên mình thực sự rất hy vọng rằng chúng ta có thể làm được điều đó. Ok, video của mình đến đây là hết rồi. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Khi mình quay video này là ngày 24 tháng 12 năm 2025, cũng là ngày Giáng sinh. Đây là Giáng sinh đầu tiên của mình ở nước ngoài. Mình cảm thấy vừa vui nhưng cũng vừa một chút thôi, hơi buồn. Bởi vì mình chỉ có thể xem qua video của hội thánh ở trên mạng thôi, chứ không thể trực tiếp đến được. Nhưng mình sẽ có một trải nghiệm rất thú vị. Nên ngày hôm nay, thực ra mình cũng hơi buồn một chút. Nên mình mới làm video này. Mình rất mong các bạn sẽ có những người bạn thật tốt ở bên cạnh các bạn, kể cả trong lúc các bạn vui lẫn lúc các bạn buồn. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Bye bye!